Xin chào tất cả các bạn nha. Hôm nay á, mình có hai vấn đề cũng muốn chia sẻ đến cho tất cả các bạn. Vấn đề thứ nhất á, là những bạn nào á, mà đã từng theo dõi kênh của mình á, thì tất nhiên là các bạn đã biết cái visa này nó đang trong cái thời điểm như thế nào. Nhưng mà một số bạn thì mới bắt đầu biết được cái chương trình visa nông nghiệp này, mà không phải kênh của mình, không phải qua kênh của mình, có thể là qua một cái nơi nào đó, hoặc một người bạn, hoặc là một cái nơi nào đó quảng cáo về cái chương trình visa nông nghiệp này. Và mình cũng được biết là trên Facebook có rất nhiều người đang quảng cáo cái chương trình này. Bây giờ các bạn thử nghĩ đi, nước Việt Nam của mình là 95 triệu dân, mình chỉ cho 95 thôi, gần 100 triệu dân, 97 triệu, bây giờ cho 100 triệu đi. Nhưng mà cái kênh của mình chỉ có 6.500 người thôi, có nghĩa là chưa tới 1/1000 người nữa, chưa tới 1/1000. Bây giờ các bạn thử nghĩ, giả sử như một người nào đó biết được cái chương trình visa nông nghiệp này nó đang như thế nào, và vô tình thì họ theo dõi kênh của mình, và họ biết được những cái chi tiết như thế nào, thì họ sẽ lấy những cái thông tin đó, họ đăng lên Facebook, hoặc là họ quảng cáo, họ làm những cái gì đó để mà thu hút người mà không biết, chưa từng tìm hiểu, cho nên là sẽ tham gia vô để mà lấy cái chương trình visa nông nghiệp này, lấy cái visa nông nghiệp này. Và tất nhiên khi tham gia thì họ phải đóng tiền. Các bạn thử nghĩ, nếu như bây giờ 100 triệu dân mà kênh của mình chỉ có 6.500 người theo dõi, mà thực sự thì cũng không phải hết 6.500 người Việt của mình nữa, không phải, và những người nước khác, thì bây giờ 1.000 người thì chưa được một người nữa, thì có nghĩa là 999 người còn lại, tất nhiên là khi họ quảng cáo thì tất nhiên sẽ có người tin tưởng và sẽ đóng tiền. Thì chính vì vậy hôm nay mình cũng muốn chia sẻ các bạn, những bạn nào thì mà đã biết bao lâu nay theo dõi mình thì thôi không sao, các bạn đã biết rồi. Nhưng những bạn nào mà chưa từng tìm hiểu, chưa từng biết cái kênh của mình, thì tất nhiên là sẽ có những cái chuyện không biết rõ về cái chương trình này như thế nào và đang trong cái giai đoạn như thế nào, thì vô tình sẽ đóng tiền, hoặc là làm những cái gì đó liên quan tới tiền bạc, đóng tiền với những cái nơi mà quảng cáo như vậy, thì sẽ bị không hay lắm, rất là không hay. Cho nên là thí dụ như hôm nay cái điều thứ nhất mình cũng muốn nói lên là để các bạn, nếu như các bạn có những bạn nào, người quen, hoặc là những bạn nào mà các bạn biết là bây giờ chuẩn bị tham gia tìm hiểu cái chương trình visa nông nghiệp này, thì các bạn cũng nên giải thích cho họ biết, giải thích cho họ hiểu, để mà họ đừng có bị nói chung là nói rõ ra thì là bị mất tiền. Thì các bạn cũng biết rồi, cuộc sống người Việt Nam hiện tại bây giờ, mới hết Tết vừa rồi thì đâu có ai có tiền đâu mà ăn Tết. Mình thấy Tết không có nhiều người mua, bán thì rất nhiều mà mua thì không có bao nhiêu. Mình cũng nhìn được, mình biết được là người dân Việt Nam thì năm vừa rồi không có tiền để mà ăn Tết, một cái Tết gọi là sung túc. Chính vì như vậy thì đâm ra mình mới hy vọng rằng là những bạn nào biết về cái chương trình này, thì nếu như các bạn có biết những người khác, thì các bạn cũng nên là nói cho họ hiểu là giai đoạn của chương trình visa nông nghiệp này nó đang tới đâu, để mà họ có thể biết được, để mà đừng có nghe những cái lời khác để mà đóng tiền vô mà sẽ bị mất tiền. Đó là cái điều thứ nhất. Cái điều thứ hai là mình cũng xin lưu ý các bạn một điều. Nếu như các bạn đã muốn tham gia cái chương trình visa nông nghiệp này, thì bắt buộc các bạn phải học tiếng Anh. Trong cái video clip ngày hôm qua mình có chia sẻ các bạn, thì các bạn phải đi học tiếng Anh để lấy một cái bằng cấp tiếng Anh. Bây giờ mình ví dụ, mình biết ở Việt Nam có rất nhiều làm cái này cái kia. Bây giờ mình thử hỏi các bạn thử, các bạn biết là những nguyên thủ quốc gia ở nước khác, mình chỉ ví dụ ha,
các bạn biết là những nguyên thủ ở quốc gia ở nước khác khi đi tới Việt Nam, ít ra họ cũng biết nói cái chữ là bạn khỏe không bằng tiếng Việt, hoặc là họ có nói là tôi thích ăn bánh mì. Có nghĩa là gì? Có nghĩa là những nguyên thủ quốc gia đó họ học vài câu tiếng Việt để mà khi tới nước Việt Nam họ nói tiếng Việt để mà có sự tôn trọng, cái lòng tôn trọng của những nguyên thủ quốc gia đó với người dân Việt Nam, và nhất là những nguyên thủ quốc gia tại Việt Nam, họ nói bằng những cái câu tiếng Việt. Vậy thì các bạn biết lãnh sự quán Úc tại Việt Nam họ biết tiếng Việt hay không? Họ sẽ biết tiếng Việt. Biết không phải nhiều, nhưng mà biết để vừa đủ, để hiểu. Rồi, vậy thì những lãnh sự quán Việt Nam họ biết cái tình hình Việt Nam như thế nào hay không? Bây giờ, một lãnh sự quán vừa rồi á, là hết cái nhiệm kỳ, họ đi về Úc. Tất nhiên, các bạn cũng thừa biết những cái tháng trước á, lãnh sự quán Việt Nam đã ra những cái cảnh báo về chương trình visa nông nghiệp này rồi. Hai lần cảnh báo về chương trình visa nông nghiệp này. Vậy thì khi mà cái bà lãnh sự mới, khi bà mới nhậm chức vào nước Việt Nam về lãnh sự, thì tất nhiên là bà sẽ hiểu được những cái gì hiện tại ở Việt Nam đang xảy ra. Tất nhiên bà sẽ hiểu. Và bên cạnh đó bà cũng thừa biết, những lãnh sự quán cũng thừa biết là Việt Nam là như thế nào. Mình hỏi các bạn một điều, visa nông nghiệp là một cái visa đòi hỏi cái tiếng Anh. Mình biết những bạn lớn tuổi vẫn có sức khỏe, vẫn có thể đi làm được, tham gia cái chương trình visa nông nghiệp này. Nhưng mà ngặt một nỗi, người dân Việt Nam mình là một người dân cần cù, nhưng mà không có tiếng Anh. Bây giờ rất là muốn tham gia cái chương trình này, nhưng mà khổ nỗi tiếng Anh là một cái trở ngại rất là lớn. Chính vì vậy, đôi khi các bạn sẽ tìm một cái hướng khác để có một cái bằng tiếng Anh. Bây giờ mình hỏi các bạn, bây giờ các bạn nộp vô bằng tiếng Anh, mà các bạn không nói được tiếng Anh, thì cái bằng của tiếng Anh của các bạn nó có chứng minh cho các bạn được hay không? Đó là điều thứ nhất. Điều thứ hai, giả sử bây giờ các bạn không có học tiếng Anh, mà các bạn đi có một chỗ nào đó giới thiệu các bạn làm một cái bằng tiếng Anh giả, mà nói thẳng là làm bằng tiếng Anh giả, rồi các bạn sẽ lấy cái bằng tiếng Anh giả đó, các bạn nộp vô lãnh sự quán. Bây giờ, ví dụ như bây giờ các bạn nói chuyện phỏng vấn với người chủ, người là người Việt, tất nhiên là người chủ họ nói chuyện với các bạn bằng tiếng Việt, họ tuyển các bạn bằng tiếng Việt, và sau khi các bạn làm việc cho họ thì họ cũng nói các bạn bằng tiếng Việt. Nhưng cái lúc mà họ tuyển các bạn bằng tiếng, họ nói với bạn bằng tiếng Việt, tất nhiên là họ sẽ không có hỏi các bạn bằng tiếng Anh, và họ cũng không có nói chuyện các bạn bằng tiếng Anh. Nhưng mà các bạn nộp cái hồ sơ vô có cái bằng tiếng Anh chung với cái hồ sơ của mình vào lãnh sự quán. Vậy thì bây giờ lãnh sự quán có biết được ở Việt Nam hay có những cái gọi là những cái bằng giả, bằng cấp giả, bằng này bằng kia hay không? Họ biết chứ. Họ biết. Cho nên là những cái bằng của các bạn đều có một cái mã số, đều có một cái mã số code. Chính vì vậy họ sẽ lock cái mã số code đó, gõ cái mã số code trên cái bằng của các bạn vào cái system của những cái trung tâm dạy cấp bằng quốc tế. Thì họ xem là các bạn thực sự có thi và lấy bằng này là thiệt hay không. Bởi vì họ biết Việt Nam như thế nào. Cho nên là các bạn đừng có vì một cái bằng tiếng Anh mà đánh đổi cái tương lai của mình. Đừng có vì cái bằng tiếng Anh đó mà đánh đổi tương lai của mình. Đây là một cái cơ hội mà mình nghĩ không có một cái cơ hội thứ hai nào dành cho các bạn. Khi các bạn lấy một cái chương trình visa nông nghiệp này để các bạn qua đây làm việc và có thể sẽ ở lại bên Úc. Các bạn đừng nên đánh đổi cái tương lai của các bạn bằng một cái bằng tiếng Anh giả. Hôm nay các bạn không học được, các bạn không lấy bằng được, thì các bạn lấy bằng vào năm tới. Năm tới cũng sẽ còn tuyển nữa. Nếu năm tới các bạn không lấy được thì năm tới nữa các bạn sẽ lấy được, và các bạn sẽ tham gia vào cái chương trình visa nông nghiệp. Cũng không có muộn. Nhưng nếu các bạn lấy một cái bằng tiếng Anh giả để các bạn gấp rút nộp vô trong cái đợt đầu tiên này, thì các bạn, nếu trường hợp các bạn bị phát hiện
Các bạn đừng có nghĩ là mình bị trót lọt. Các bạn hãy nghĩ là trường hợp bị phát hiện thì sao. Các bạn hãy nghĩ như vậy. Thứ nhất, các bạn bị mất tiền rồi, làm bằng giả rồi. Thứ hai, khi các bạn nộp vô các bạn hồi hộp rồi, các bạn không biết là có lọt hay không lọt. Đó là hai điều. Điều thứ ba là nếu như lãnh sự quán phát hiện thì tất nhiên mãi mãi các bạn không bao giờ được bước chân vào Úc. Và cũng mãi mãi không bao giờ các bạn lấy được cái bằng visa nông nghiệp này. Và tên của các bạn đã nằm trong blacklist của lãnh sự quán Úc. Là cái danh sách mà bị loại trừ ra. Vậy thì bây giờ một cái bằng tiếng Anh, các bạn nghĩ là có đáng giá để các bạn đổi cái tương lai của mình? Đó là cái tương lai của bạn thôi. Tương lai của vợ, tương lai của con. Các bạn đánh đổi tất cả mọi thứ chỉ bằng một cái bằng giả thôi sao? Thực sự cái bằng giả này nó không xứng đáng để các bạn đánh đổi tất cả. Mà các bạn nên hưởng tất cả những cái gì do cái thành quả của mình làm được thì nó mới có giá trị. Các bạn nên tự lực học để lấy một cái bằng tiếng Anh. Để mà các bạn đường chính các bạn nộp vào, các bạn khẳng định đây là cái bằng mình nỗ lực. Tất cả có cái công sức của mình có được cái bằng ngày hôm nay, đó là sự nỗ lực của các bạn. Đó là bước khởi đầu cho một cái quá trình các bạn đi qua đây làm việc và có một cái cuộc sống mới. Các bạn đừng đánh đổi tất cả mọi thứ chỉ bằng một cái bằng giả. Cho nên là khi các bạn lấy được bằng tiếng Anh, các bạn rất là tự hào. Mình cũng lấy được cái bằng tiếng Anh này và mình cũng đường chính tham gia một cái chương trình visa nông nghiệp do nước Úc tuyển chọn. Và khi các bạn qua đây làm việc, các bạn cống hiến sức lực của các bạn để lấy những cái đồng tiền do mồ hôi của các bạn làm, thì sau những cái năm tháng sau đó các bạn sẽ được vô thường trú dân. Các bạn đường chính ở lại Úc với một người là thường trú tại Úc. Và sau này các bạn là tự hào khi các bạn hát một quốc ca Úc để các bạn trở thành công dân Úc. Chính vì ngày hôm nay các bạn bỏ hết tất cả sức lực của mình, bỏ hết tâm trí của mình để mà ngày mai các bạn có một cái thành quả tốt đẹp thì các bạn rất là tự hào. Hôm nay các bạn đánh đổi tương lai của các bạn chỉ bằng một cái bằng tiếng Anh giả thì mình nghĩ nó không xứng đáng. Cho nên đó, ngày hôm nay mình cũng có hai cái điều muốn nhắn nhủ các bạn là cái gì bằng sức lực của mình nó luôn luôn bền vững và đem lại cái kết quả tốt đẹp tương lai. Mặc dù đó là cái con đường trong gai. Đối với những bạn trẻ thì ok, cái đó mình không nói. Nhưng mà đối với những bạn lớn tuổi, hôm nay các bạn không được, ngày mai các bạn được. Ngày mai các bạn không được, ngày mốt các bạn sẽ được. Và một ngày nào đó các bạn sẽ được. Và chương trình visa nông nghiệp này nó tuyển hoài. Đã nói là tuyển vô số lượng mà, các bạn đừng có lo. Cho nên các bạn đừng có nghe bất cứ người nào. Các bạn phải tự nỗ lực chính bản thân mình để có một cái gọi là xứng đáng sau này mình được hưởng. Ok, mình cũng xin có hai cái điều mình chia sẻ các bạn để các bạn hiểu được rằng những cái gì mà mình tự lực thì mình sẽ có được bền vững. Mình cũng xin kết thúc video clip này ở đây nha. Hẹn các bạn vào video clip sau của mình. Xin thân ái và chào tạm biệt các bạn. Bye bye.